luôn này nè, cứ làm luôn rồi không nghe nữa. Rồi tình kia đào lử làm nó bơ lay mà lâu cùng người mới trong lúc gặp ram mơ chắc người rồi mình tính vâng cái này lại cho con nuôi à đặt cái coffee bar nữa đi đây khách còn Đây cái không? Ngâm nữa nghỉ. Trăm tô một nữa rồi. Đã trăm bao sợi rồi. Chưa mà rồi. Không nó tóc ấy.
Thô lại đâu á đây nè trên cam tê trao ta bán chơi cầm kia mình là đây ngay mình kia ta hay tới mẫu mình kia hay cái trao nó vòng cầm tê trao tay giờ lại kia cái giờ lại tóc nè con cho xanh mà lỗ pram mơn là lỗ pi mơn pram miền mầm pi mơn pram miền pi mơn mà mơn pram cô đang nhâm mơn phải ám mùi nè này giờ xay cái ổn ta cho mày xay cho smile kìa ok